À, thế theo lời yêu cầu tôi mời anh Cảm là một người bà con đến để tưởng niệm người cháu của mình, và theo ý anh Cảm xin hát một vài bài sau là phục vụ quý khán giả đêm nay. Một lần nữa mời anh Cảm ạ. Trời đầu hồi đó nha, trời một hai ba trên ca bản khi người điên yêu trăng 1 2 4 5 6 mà ca nhiều không 1 2 4 5 6 dần trăng phía phước giang giữa đêm sâu ta chờ đợi dần trăng anh mong dưới chân cầu để ôm ấp một mảnh hồn quang dài nhưng chờ đợi hoài có thấy trăng đâu ta cất giọng cười mà lại nhả dòng nước mắt tuôn rơi pha lẫn với nước sông này ta từng chân vừa dấp ngang ven bên cái để hồn ăn u hoài rồi nữa sai nơi tánh chân rồi là mất cả nguồn thơ trăng vàng ơi cô nẻo vô biết sao ta nghe như đất lỡ trời do lửa thương thương hồn qua do vẫn trăng phất lâu rồi sao ta vẫn còn đây nhìn con đò thưa rời xa bên cầu bỏ lại dòng sông thưa bàn bạc màu trắng héo rũ cho khách sang sông chờ đợi đến bao giờ anh sợ tiếng đưa rồi thương nhớ ngần rồi anh xa mắt em bắt kỷ niệm thời thơ ấu mà chúng mình đã sống em gì như em lại dài anh thì sao rồi đây cuộc đời em sẽ khổ khi em mới dắt thân vào chốn tình tường cũng như chính anh đây tạo cổ cho mình khi đến tạo dựng lên thiên đường trong mong nhưng trời ơi mong đã bay cao nhạt nhòa trong sương khói anh chỉ còn là đây một tháng trong lạnh lùng
rồi đây em không muốn hai lời tao như mùa xuân cũng yên hoài chân trời xa vắng để anh đây trọn ngày ôm lấy nói cô đơn lâu quá. Tại vì sức khỏe không có chơi phép hai gia đình nữa. Không có cả thường anh đã quên. Chú cao dường thắng hay là lâu đi cho anh mà. Bỏ làm sao đây? Mình mới chiếu, mình mới chiếu là bỏ làm sao hả? Khi hồi lại sớm làng tôi mới biết có theo chồng được bóng nắng qua mình. Với bóng mà gọi lòng ta nát bước chân đi như thể xác không hồn. Nước mắt tôi tuôn như lá rụng bần đường. Gió đông ơi dũng dù thổi mắt lạnh đất trời lạnh cả tâm trang. Người ta đã có đôi rồi chiếu chăng đâu ấm bằng. Một lời từ hạ hội thang ra tôi yêu mà tôi bỏ công mà giờ mày đêm mày đậm đã mà nay đừng có ngâm ở dưới phần thuyền. Ca dòng cổ không có dấu thì khó làm lắm, tôi làm vợt dữ lắm mà cũng không được. Đâu rồi?